Và cái thứ ba, nó có thể tạo ra cho mình được, tìm ra được cho mình một cái ý nghĩa của sự sống là khổ đau. Khổ đau nó có nhiều rồi, mình không cần phải đi tìm khổ đau. Nhưng mà nếu mình biết quan sát khổ đau, nhìn sâu vào lòng khổ đau, thì tự nhiên mình tìm ra được cái ý nghĩa của đời sống. Cái điều này rất rõ ở trong giáo lý tứ diệu đế. Tại vì trong giáo lý tứ diệu đế, Bụt nói rằng cái sự thật hiển nhiên là khổ đau, là yêu biên. Và nếu mà mình quán chiếu thật sâu sắc trong lòng khổ đau thì mình tìm ra được ý nghĩa của đời sống, tức là sự thật thứ tư, tức là đạo đệ. Vì vậy chính khổ đau nó có thể mở mắt cho mình, nó giúp cho mình tìm ra được cái lẽ sống của đời mình. Còn nếu không thì khổ đau nó không có lợi gì hết. Khổ đau nó tràn ngập, nó làm cho mình chết đuối trong cái biển cả mênh mông của nó. Thì trong khi mà mọi người, trong tất cả mọi người ở trong cái trại tập trung đó gần như tuyệt vọng, không có thấy được cái hy vọng có thể sống sót được. Và Frank cũng không có chắc được, cũng có hy vọng nhiều, làm thế nào để có thể cho ra, viết là sanh ra đứa con tinh thần vườn thứ hai để lại cho đời. Thì cái tuyệt vọng nó tới gần quá rồi. Nếu ngày mốt nó đưa vào phòng hơi độc chết hết thì làm sao mà mình cho ra đứa con của mình để lại cho đời. Mình đã không có con huyết thống rồi, mình không có tinh thần nữa thì là còn gì nữa. Và tất cả những người xung quanh đều nói rằng nếu mà không có được một cái ngày mai, tức là được thả ra được giải thoát, thì tất cả những cái đau khổ, những cái khổ nhục mà ta đang chịu đựng, nó sẽ không có ý nghĩa. Nhưng mọi người đừng nghĩ như vậy. Những cái khổ đau, tủi nhục mà mình đang chịu đựng, nó chỉ có ý nghĩa là khi nào mình có hy vọng trong một ngày mai. Thì mọi người đều nghĩ như vậy cả. Nhưng mà Frank đã không có để cho nó cuốn chìm trong cái tư tưởng đó. Và nhờ cái tờ giấy vò nhau trong cái túi, nhờ cái bài kinh Kaddish cầu nguyện cho mình chết, mà Frank thấy rõ ràng là cái người Do Thái kia đi vào trong cái lò hơi độc, bước chân rất là vững, ngẩng đầu lên và đọc cái bài kinh đó, nhưng mà không có khiếp sợ, không có cúi rũ lòng cúi, không có than khóc, thì Frank chợt tỉnh. Frank nói rằng những cái tự giác của mình muốn trao cho người ta, mình có thể sống được cái tự giác đó trong giây phút hiện tại không? Và đó là giây phút giác ngộ của Frank. Frank nói có thể ngày mai, ngày mốt mình chết, nhưng mà nếu mình còn một ngày, 2 ngày thì mình phải sống cái mà mình trao truyền đó. Mình trao truyền bằng sự sống của chính mình. Và đang tìm ra ý nghĩa của sự sống. Nếu ta có thể chết được trong cái phòng hơi độc với cái tuệ giác của ta muốn trao truyền thì ta đã thành công rồi. Bởi vậy cho nên khổ đau cũng là
một cái điều kiện để chúng ta tìm ra được cái khổ đau tuyệt vọng, cũng là một cái điều kiện để chúng ta tìm ra được những nghĩa sống. Và Frank có nói rất rõ là nếu mình không có chuyển đổi được cái tình trạng thì mình phải chuyển đổi tự thân. If you cannot transform the situation, transform yourself. Đừng có nói rằng cái hoàn cảnh này là hoàn cảnh không thể chuyển đổi được và vì vậy cho nên tôi chịu thua, tôi bỏ, tôi đi. Nói một câu rất là hào hùng, câu nói rất là hào hùng. Nếu bạn không có thể chuyển đổi được tình trạng thì bạn chuyển đổi từ thật nào. Anh có kể lại là có một hôm có một người bác sĩ tới, than khóc buồn khổ vì người vợ của ông đã qua đời, bà đã qua đời. Một người vợ mà ông ta thương yêu hết mực, không coi như lẽ sống của đời mình. Và vì người đó chết rồi, thành ra ông ta không có tìm được cái niềm vui sống nữa, ta khổ đau cùng cực. Và cái niềm đau khổ tuyệt vọng của ông nó lớn quá rồi, chịu không có nổi. Và trong khi như vậy thì ông cũng có ý muốn tự tử để cho nó khỏe. Tại trong ông cũng có một cái existential vacuum. Ông phải có một cái khối lửa trong lòng ông sống được. Thì Frank đã chỉ cho ông. Frank nói như thế này, bác sĩ. Bây giờ ông thử trả lời tôi. Là nếu thay vì bà đã chết mà ông chết, bà đã sống, thì ông có nghĩ bà đó sau khi ông chết rồi bà đó có khổ đau không? Câu hỏi là như vậy. Suppose she didn't die, but you die. What do you think she will feel? Thì ông nói như vậy là nguy hiểm lắm, tại vì bà đó sẽ khổ đau vô cùng nếu mà tôi chết. Thì anh mới nói rằng đó, ông thấy không? Ông thương bà và ông biết rằng bà không có phải gánh cái nỗi khổ đau mà ông tuyệt vọng mà ông đang gánh, có phải là đỡ cho bà lắm. Và vì vậy cho nên ông phải thực tập gánh cái khổ đau này cho bà. Và đó là tình thương, đó là tình yêu. Ông gánh lấy cái khổ đau đó. Đại nhất thiết chúng sanh thọ vô lượng khổ, thay thế cho chúng sanh mà chịu đựng những khổ đau vô lượng. Đó là câu ở trong Bát Đại Nhân Giác. Nguyện thay thế chúng sanh mà chịu đựng khổ đau vô lượng. Thì hiện bây giờ đây ông đang làm công việc thương yêu, ông đang gánh cái gánh nặng có đau thương để cho bà khỏi đau thương, thì cái đó có ý nghĩa không? Và ông tìm ra ý nghĩa và ông hết đau khổ. Nó giống như làm phép lạ. Mình không có thể nào làm phép lạ để cho bà sống dậy được, nhưng mà mình có thể làm cho ông hết khổ, bớt khổ. Nếu chúng ta không có thay đổi tình trạng, chưa thay đổi được tình trạng được như ta muốn, thì ta phải thay đổi bản thân ta. Thay đổi bản thân ta, tự nhiên ta bớt khổ liền. Mà không cần phải đòi hỏi rằng sư anh này phải như thế này, sư em kia phải như thế kia, sư chị nọ phải như thế nọ. Phải đổi cái tâm của mình, thay đổi tâm của mình thì tự nhiên hoàn cảnh trở thành trong sáng.
và chấp nhận được tất cả những cái mà ta chưa chấp nhận được trong quá khứ. Và Frank cũng giỏi, Frank cũng biết học để nói cái ngôn ngữ của những người trong cuộc. Có một cái ông rabbi, một giáo sĩ do Thái giáo, là bà vợ và 4-5 đứa con. Bị chết trong trại tập trung. Anh không còn đứa con nào để mà tiếp nối ông hết. Trong cái truyền thống của Thái giáo mình phải được tiếp nối. Không có đứa con nào để mà đọc cái kinh Kaddish khi mình chết hết. Như vậy là không có được. Bởi vì vậy cho nên ông tục huyền và ông cưới một cái bà khác. Nhưng mà người ta khám phá ra rằng bà này là không có khả năng sinh con. Anh ấy tuyệt vọng vô cùng. Nó tuyệt vọng lắm. Ông nói rằng là những đứa con trai của ông 4 đứa nó chết trong cái tình trạng bị bức tử, và tâm hồn nó trong trắng bây giờ nó đang ở trên cõi trời ở với thượng đế. Còn tôi là một người trần tục, tôi có nhiều tội lỗi, tôi có nhiều yếu kém. Thì Phan nói nhưng mà ông cũng có thể có hy vọng sau khi chết trở về đoàn tụ với các con ông ở trên đó. Chúng ta nói chắc không, tại các con tôi nó rất là trong trắng, và khi nó chết thì thượng đế đưa trực tiếp lên trên đó. Còn tôi không có trong trắng nữa, tôi có những yếu kém, tôi có những cái phàm tục, thành ra tôi chắc chắn rằng tôi chết đi rồi. Trong khi tôi chết, không có đứa con trai nào đọc kinh Kaddish mà tôi cũng sẽ không được sanh lên, được đưa lên để gặp các con tôi. Thì có những Frank không có niềm tin của ông đó, nhưng mà Frank học nói cái ngôn ngữ có đức tin của ông ta. Nhưng mà nếu mà ông giáo sĩ mà chấp nhận những cái khổ đau này để thanh lọc hóa, để làm cái được purification, thì cái khổ đau này nó trở thành ra một cái gì rất là có ích lợi. Và nhờ những đau khổ này mà ông có thể thanh lọc được từ tâm, và chính nhờ cái sự thanh lọc đó mà thượng đế sau này sẽ cho ông lên đoàn tụ với các con. Và Frank đã giúp cho ông thấy rằng trong cái quá trình đi ngang qua những khổ đau, chịu đựng khổ đau, mình có thể biến khổ đau đó trở thành ra có ích lợi và tìm được cái nghĩa sống của đời mình. Trong đạo Buddha thì rất rõ là khổ đau là chất liệu nó làm nên tự giác, cũng như buồn là chất liệu làm thành hoa sen. Muốn có khổ đau thì không có hiểu biết và không có thương yêu. Nhưng mà khổ đau không cần phải tạo thêm, khổ đau nó quá đủ để cho mình xài rồi, không nên tạo thêm khổ đau nữa.